Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp cùng với Hana chuẩn bị bữa ăn vừa thanh đạm vừa tốt cho sức khỏe cho gia đình của mình. Trước tiên mình sẽ lấy 250g bắp cải. Sau khi rửa thật sạch, mình sẽ trụng qua nước sôi khoảng 1-2 phút và vớt ra để cho nguội bớt. Phần bắp cải này cô bác, anh chị và các bạn nhớ trụng trước khi chế biến món ăn thì món ăn sẽ giòn và rất là ngon. Nguyên liệu tiếp theo là Hana dùng 150g cà rốt. Sau khi gọt vỏ và thái lát thì mình sẽ đi cắt sợi nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng dụng cụ bao sợi để bao, không nhất thiết phải cắt giống như của Hana. Để tạo màu xanh cho món ăn thì Hana sử dụng 150g bí ngòi. Sau khi rửa thật sạch thì mình dùng dao cắt lát mỏng và sau đó cắt sợi nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng bào, vì bào rất mỏng khi mình xào rau thì bị nát, ăn không ngon. Sau khi cắt xong cà rốt và bí ngòi, phần bắp cải cũng nguội bớt thì mình cũng đi cắt nhỏ phần bắp cải này ra. Để cho món ăn được giòn và ngon hơn thì mình sẽ vắt bỏ phần nước của bắp cải. Vì là món ăn thanh đạm nên Hana sẽ sử dụng đậu hũ thay cho thịt cá. Đây là 250g đậu hũ trắng, mình cũng đi cắt sợi nhỏ. Và để tăng thêm hương vị cho món ăn, Hana sử dụng thêm 20g hành lá, mình cũng cắt nhỏ và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ đi đập 3 quả trứng gà cho vào một cái tô, dùng đũa đánh đều trứng lên. Thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn, mình tiếp tục đánh cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Mình cho dầu ăn vào đánh chung với trứng để khử mùi tanh của trứng, đồng thời làm cho trứng được mềm mịn hơn. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn, cho hết phần trứng này vào khuấy đều khoảng 1-2 phút, hoặc cho tới khi phần trứng này đặc lại. Thì mình sẽ cho hết phần đậu hũ trắng vào đảo đều và nấu cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện. Nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Tiếp tục đảo đều và nấu thêm khoảng 1 phút nữa thì tắt bếp và vớt trứng ra để qua một bên.
Bây giờ thì mình sẽ đi xào rau. Sau khi đun nóng một muỗng canh dầu ăn trong một cái chảo, thì mình sẽ cho hết phần cà rốt dao xào đều khoảng 2-3 phút. Lần lượt cho thêm phần bí ngòi, bắp cải vào đảo đều và xào thêm khoảng 1-2 phút nữa. Vì tất cả các rau củ này mình đều có thể ăn sống, nên cô bác, anh chị và các bạn đừng có xào lâu quá mà rau mềm ăn không ngon. Nêm vào 1/2 muỗng canh nước tương loại nhạt. Mình sẽ đảo đều cho hỗn hợp được thấm gia vị. Sau đó cho hết phần trứng vào, đảo thêm một lần nữa. Và cuối cùng thì mình sẽ cho phần hành lá cắt nhỏ lúc nãy vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn cay, mình có thể cho thêm một ít ớt. Nếu không thích, mình có thể bỏ qua. Sau đó để phần rau xào này thật là nguội trước khi gói. Trong khi chờ rau nguội thì mình đi chuẩn bị phần nước chấm. Hana sử dụng 2 muỗng canh nước tương loại nhạt. Thêm vào 1/2 muỗng canh giấm đen hoặc là giấm thương, 1/2 muỗng canh nước và 1/2 muỗng cà phê đường cát khuấy đều. Thêm một ít ngò rí sắc nhỏ. Vậy là mình đã có một chén nước chấm tăng thêm hương vị thơm ngon cho món ăn. Phần rau sau khi để nguội hoàn toàn thì mình bắt đầu đi cuốn. Hana sử dụng bánh tráng loại 3 cây tre cho món ăn. Mình sẽ làm một lần 3 cái. Để làm ướt phần bánh tráng này, Hana không nhúng vào nước. Vì nhúng vào nước, phần bánh tráng này rất dễ mềm và dễ dính. Mình chỉ cần dùng bình xịt và xịt một lớp mỏng lên hai mặt của bánh tráng. Và sau đó lấy cái bánh đầu tiên ra mình gói. Một cuốn thì Hana sử dụng khoảng 2 muỗng canh rau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn nhiều hơn thì mình có thể tăng thêm. Sau khi mình cuốn xong 3 cuốn thì mình sẽ trở lại tiếp tục xịt 3 cái bánh tráng khác và làm như vậy cho tới khi hết phần rau. Món ăn với phần nguyên liệu chuẩn bị rất là đơn giản, nhưng mà thành phẩm Hana cảm thấy rất là ngon. Phần rau củ thì giòn giòn ngọt ngọt, phần trứng và đậu hũ thì thơm thơm béo béo, kết hợp cùng bánh tráng dẻo mềm và nước chấm tạo nên hương vị đặc biệt của món ăn. Vậy là chỉ cần chuẩn bị vài phút là cô bác, anh chị và các bạn đã có một món ăn vừa ngon vừa thanh đạm cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng vào thứ 3 và kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.